Chiến trường Nga-Ukraine chứng kiến những màn đọ sức nghẹt thở cùng tổn thất về người và vật không thể xiết. Nga sử dụng UAV cảm tử Lancet xé nát pháo tự hành M109 Paladin do Mỹ cung cấp cho Ukraine. Làm sao để 3 vạn quân Ukraine chọc thủng phòng tuyến Nga với loạt bãi mìn giang rộng? Theo thủ lĩnh người Tatar, Ukraine đang tích lũy vũ khí đặc biệt để giành lại Crimea. Daily Mail tung video vén màn bí mật về đơn vị biệt kích Ukraine được Mỹ huấn luyện. Ở diễn biến khác, quan chức Mỹ sắp cùng các nước Á Âu bàn cách chống nỗ lực trốn lệnh trừng phạt áp lên Nga. Ngoại trưởng Nhật tuyên bố G7 quyết bảo vệ trật tự quốc tế. Mỹ-Nhật tái cam kết hợp tác đối phó Trung Quốc Triều Tiên. Nhật-Hàn đàm phán an ninh cấp cao lần đầu tiên sau 5 năm. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Đức cam kết hỗ trợ các nước giàu khoáng sản cắt giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Công nhân nhà máy Tesla Thượng Hải kêu cứu sau khi bị cắt giảm tiền thưởng. Singapore yêu cầu ngân hàng giữ bí mật nguồn gốc dòng vốn nước ngoài. Tunisia tay chống nữ giữ lửa truyền thống cho tháng ăn chay Ramadan. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, dưới sự ác liệt của giao tranh, vũ khí của phương Tây dù có uy lực như thế nào, nhưng đôi khi cũng chịu chung số phận với khí tài Ukraine, hoặc bị phá hủy, hoặc bị thu làm chiến lợi phẩm. Trang Aviapro của Nga ngày 16 tháng 4 đưa tin, quân đội nước này đã phá hủy, xé nát pháo tự hành M109 Paladin của Kiev do Mỹ cung cấp trong chiến dịch đặc biệt ở Donbass, miền đông Ukraine. Trong chiến dịch quân sự đặc biệt tại Donbass, lực lượng vũ trang Nga tiếp tục tấn công đối phương dọc chiến tuyến. Video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy pháo tự hành M109 Paladin và xe chiến đấu bộ binh của Ukraine đã bị phá hủy. Theo các báo cáo, quân đội Nga đã tấn công pháo tự hành M109 Paladin của Mỹ bằng máy bay không người lái cảm tử Lancet ở khu vực Kupiansk. Vụ tấn công đã khiến Paladin bị phá hủy thành từng mảnh. Đoạn video được các phóng viên trên chiến trường công bố. Theo Aviapro, việc phá hủy pháo tự hành là minh chứng cho sự gia tăng sức mạnh và hiệu quả của quân đội Nga trong chiến dịch đặc biệt ở Donbass. M109 Paladin SPG là loại pháo tự hành 155 ly của Mỹ được thiết kế để hỗ trợ quân đội trên chiến trường. Đây là một trong những hệ thống pháo binh phổ biến và thành công nhất trên thế giới, đã được sử dụng rộng rãi ở trong một số cuộc xung đột kể từ những năm 1960. M109 Paladin sử dụng pháo 55 ly có tầm bắn tối đa 24 km với đạn thông thường, 30 km với đạn tăng tầm. Thưa quý vị, theo tờ Financial Times, các nhà phân tích Mỹ giải thích rằng cuộc phản công sắp tới của Ukraine có thể rất khó khăn do Nga đã sẵn sàng, còn Ukraine thiếu ưu thế trên không. Nhưng liệu có cách nào để hơn 35.000 quân Ukraine có thể chiến đấu với hơn 100.000 quân Nga vượt qua hàng loạt bãi mìn giăng rồng? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Tờ báo Anh nhận định một bên sẽ có khoảng 35.000 binh sĩ Ukraine được hỗ trợ bởi các xe tăng chiến đấu của phương Tây. Họ sẽ phải đối mặt với hơn 140.000 quân địch dọc theo chiến tuyến dài 950 km. Ngăn cách hai lực lượng sẽ là các chướng ngại vật chết người với mìn, công sự bằng đất và cọc chặn xe tăng do Nga đặt ra. Sắp tới ngày, Ukraine sẽ cố gắng chọc thủng các công sự tiền tuyến của Nga. Thành công hay thất bại sẽ định hình chiến trường và quyết định sức mạnh của Kiev trong bất kỳ cuộc đàm phán cuối cùng nào với Moscow để giải quyết xung đột. Tuy nhiên, theo Pravda, các nhà phân tích và quan chức quân sự cảnh báo cuộc chiến hứa hẹn sẽ phức tạp. Đầu tiên, các hoạt động đột phá rất phức tạp, đòi hỏi công việc đồng thời của tất cả các đơn vị quân đội, từ pháo binh, xe tăng đến thu thập thông tin tình báo và kỹ sư. Hơn thế, việc chiếm ưu thế trên không của Ukraine sẽ khiến cuộc giao tranh thêm khó khăn. Lần cuối cùng xe tăng phương Tây gặp T-72 của Liên Xô ở Iraq là vào năm 2003, nhưng lúc đó liên quân do Mỹ dẫn đầu có lợi thế áp đảo về không quân. Tờ báo viết Ukraine cũng thiếu sự yểm trợ trên không để ngăn chặn các cuộc tấn công của máy bay chiến đấu Nga. Cách tiếp cận cổ điển trong một cuộc tấn công trên bộ là lao vào hậu phương của kẻ thù trong một hoặc nhiều khu vực và giáng một đòn tập trung vào trọng tâm của kẻ thù. Những ví dụ thành công mà không có ưu thế trên không là rất hiếm. Ben Parry, cựu quân nhân người Anh nhận định, các phương tiện truyền thông lưu ý rằng vị trí chính xác của cuộc tấn công đến nay vẫn là bí mật. Tuy nhiên, một trong những khu vực chiến lược quan trọng đối với Nga là Melitopol, nằm gần biển Azov. Nhưng quân đội Nga đã chuẩn bị sẵn sàng các tuyến phòng thủ ở khu vực này, theo Pravda. Theo các nhà phân tích quân sự, hệ thống phòng thủ của Nga thường bao gồm một bãi mìn, sau đó là các cột bê tông hình kim tự tháp, gọi là giăng rồng, để làm chậm chuyển động của xe tăng, pháo binh. Đằng sau chúng là một bãi mìn khác.
Sau 400 mét nữa là một hàng rào và sau 500 mét là một hào chống tăng. Theo cựu quân nhân Anh Barry, trước tiên Ukraine cần phải dọn sạch rải mìn để vượt qua xe tăng và thiết bị, sau đó phá hủy răng rồng, có thể bằng xe tăng được trang bị máy cày, và cuối cùng vượt qua mương bằng thiết bị đặc biệt để tạo cầu. Điều thách thức nhất là đồng bộ hóa hành động của các đơn vị khác nhau của quân đội Ukraine. Tuy nhiên, các nhà phân tích nói rằng Ukraine có thể tiến hành các cuộc diễn tập quy mô nhỏ trong các hoạt động vũ trang kết hợp. Ngoài ra, theo Financial Times, quân đội Ukraine đã mất một phần đáng kể lực lượng giàu kinh nghiệm, được cho là mất tới 120.000 người. Tờ báo viết, tuy nhiên quân đội Ukraine đã từng bị đánh giá thấp trước đây, chẳng hạn như khi họ bất chấp các đánh giá quân sự của phương Tây vào năm ngoái và đẩy lùi các lực lượng Nga xung quanh thủ đô và sau đó là thành phố Kharkiv ở phía đông bắc. Nga cũng đã mất gần gấp đôi số binh sĩ kể từ khi xung đột nổ ra, theo đánh giá của phương Tây. Hơn nữa, quân đội Ukraine được trang bị và huấn luyện tốt hơn kẻ thù của họ. Cựu sĩ quan quân đội Anh Glenn Grant tin chắc rằng nếu cuộc tấn công của Ukraine tàn bạo và nhanh chóng, mặt trận sẽ bị lung lay, quân Nga sẽ bỏ chạy và các công trình phòng thủ sẽ trở nên không cần thiết. Bán đảo Crimea cũng là một trong các mục tiêu của Ukraine. Theo trang New Voice of Ukraine, lãnh đạo người dân tộc Tatar ở Crimea, ông Trifat Chubarov cho biết Nga đã xây dựng nhiều công sự ở phía bắc bán đảo, ở các quận Krasnoperekopsk và Chanskoye, và Ukraine dường như đang tích lũy vũ khí đặc biệt để chiếm lại bán đảo. Các công sự được xây dựng ở Crimea, các chuyên gia có nhiều ý kiến khác nhau về lý do họ làm như vậy. Nhưng không chắc rằng việc quân đội Ukraine tiến vào lãnh thổ sẽ giống như một cuộc tấn công trực diện, như trường hợp trong Thế chiến thứ hai, ông Chubarov nói. Theo ông, Ukraine hiện đang tích lũy các loại vũ khí đặc biệt có độ chính xác cao để sử dụng tiêu diệt các mục tiêu cụ thể như các chuyên gia quân sự đã dự đoán. Để tước quyền kiểm soát của quân đội Nga đối với Crimea, một số mục tiêu đã được chọn: cây cầu bắc qua eo biển Kerch, các tàu quân sự của hạm đội Biển Đen Nga và các kho đạn dược, ông Chubarov tiết lộ. Năm ngoái, một mục tiêu như vậy đã bị nổ tung. Điều này nhằm chặn hành lang trên bộ từ Crimea qua các khu vực của Kherson và Zaporizhia đến lãnh thổ của Nga. Trang New Voice of Ukraine trích lời ông Chubarov nói thêm. Theo ông, các mục tiêu đang được Ukraine theo dõi chặt chẽ. Trước đó, trong một cuộc phỏng vấn với tờ Financial Times, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Andriy Sybiha tuyên bố rằng Ukraine sẵn sàng bắt đầu đàm phán về Crimea một khi lực lượng vũ trang Ukraine tiến đến biên giới hành chính của bán đảo. Tuy nhiên, Kiev không loại trừ khả năng Crimea được giải phóng bởi các lực lượng Ukraine. Nga sáp nhập bán đảo Crimea từ tháng 3 năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân ý gây tranh cãi. Vào ngày 24 tháng 2, Tổng thống Volodymyr Zelensky nhấn mạnh các cuộc đàm phán với Moscow chỉ có thể được thực hiện sau khi quân đội Nga rút khỏi lãnh thổ Ukraine, kể cả Crimea. Theo Daily Mail, ngày 17 tháng 4, một đoạn video về đơn vị biệt kích tuyệt mật trong lực lượng biên phòng tinh nhuệ của Ukraine đã xuất hiện trên Internet, cung cấp cái nhìn hiếm hoi về Dojo khi họ tham gia cuộc chiến chống Nga. Đây không phải là nhóm lính biên phòng điển hình, đơn vị Dojo có tên chính thức là Biệt đội Cơ động Biên giới số 10, tập hợp những binh sĩ tinh nhuệ nhất của lực lượng biên phòng Ukraine. Những người lính nghĩa vụ Ukraine có thể vượt qua các bài kiểm tra đầu vào khắt khe cũng có thể tham gia. Được thành lập vào năm 2002, Dojo được giao nhiệm vụ thực hiện các nhiệm vụ bí mật để bảo vệ Ukraine dọc theo biên giới hơn 11.000 km, bao gồm cả một bờ biển dài. Với Belarus ở phía Bắc, Biển Đen ở phía Nam và Nga ở phía Đông, Ukraine trong nhiều năm đã gặp nhiều mối đe dọa. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine, đơn vị Dojo đã tích cực chiến đấu chống lại quân Nga. Theo thông tin từ Ukraine, những nhiệm vụ có rủi ro cao thường đòi hỏi phản ứng vũ trang mạnh mẽ. Ukraine có một lực lượng biên phòng khổng lồ với khoảng 53.000 người, trong đó có khoảng 43.000 là binh sĩ, và Dojo được coi là đơn vị mạnh nhất. Theo công ty tình báo Spyline, trước khi xung đột nổ ra, Mỹ đã tích cực tham gia hỗ trợ huấn luyện và trang bị cho các đơn vị Dojo, bao gồm cung cấp thiết bị chiến thuật cũng như tàu tuần tra hàng hải. Đơn vị này cũng từng tham gia cuộc tập trận Sea Bridge do NATO dẫn đầu. Đoạn phim xuất hiện trên Internet để đánh dấu kỷ niệm 21 năm ngày thành lập đơn vị. Đoạn video cho thấy các lực lượng đặc biệt Dojo được đào tạo chuyên sâu về sử dụng súng cũng như là các phương tiện trên bộ, trên biển và trên không. Họ cũng được cho là có khả năng chiến đấu trên nhiều địa hình, bao gồm tác chiến dưới nước, đồng thời có thể hoạt động trong bóng tối. Đoạn clip cho thấy những người lính Dojo đang huấn luyện với trực thăng, xe bọc thép, thuyền, kính nhìn ban đêm và kính ngắm laser. Theo Daily Mail, đơn vị cũng tham gia giao tranh ở thành phố Bakhmut, trận chiến dai dẳng và đẫm máu nhất của xung đột, vốn được ví như cối xay thịt trong Thế chiến thứ nhất.
Theo TASS, ngày 17 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã báo cáo với Tổng thống Nga Vladimir Putin rằng cuộc kiểm tra bất ngờ hạm đội Thái Bình Dương nhằm thực hành khả năng sẵn sàng triển khai vũ khí của các tàu ngầm mang tên lửa chiến lược. Lực lượng của hạm đội Thái Bình Dương đang tiến hành giai đoạn 2 của cuộc tập trận. Lực lượng đặc nhiệm hải quân đang di chuyển về phía nam của biển Okhotsk, hoàn thành các mục tiêu cơ động, chiến đấu và tìm hiểu tình hình dưới nước, người đứng đầu Bộ Quốc phòng cho biết. Các lực lượng của hạm đội Thái Bình Dương đã thực hành về khả năng chiến đấu bền vững của tàu ngầm mang tên lửa chiến lược. Một cuộc tập trận chiến thuật phòng không đã bắt đầu, Bộ trưởng Shoigu báo cáo. Cũng theo TASS, ngày 17 tháng 4, các tàu chiến của hạm đội Thái Bình Dương đã tổ chức một cuộc tập trận tác chiến chống tàu ngầm và bắn pháo vào các mục tiêu trên biển và trên không ở biển Nhật Bản. Các tàu chiến đã khởi hành từ các căn cứ trong nước vào sáng sớm và đến các khu vực tập trận được chỉ định ở biển Nhật Bản, thực hiện các động tác chiến thuật và các kiểu phòng thủ. Tàu chống ngầm đô đốc Pantalip và khinh hạm Marsan Saposnikov đã hoàn thành việc bắn các loại pháo 100 ly, 30 ly vào các mục tiêu trên biển và trên không. Sau đó các biên đội tàu đã thực hành tìm kiếm và tiêu diệt một tàu ngầm mô phỏng của đối phương. Để thực hiện nhiệm vụ diễn tập này, các máy bay trực thăng K-27PL được trang bị thiết bị thủy hạ âm thấp đã cất cánh từ tàu. Máy bay săn ngầm tầm xa Tu-142M3 cũng đến tham gia diễn tập. Tàu chống ngầm cỡ lớn phóng bom phản lực chống ngầm vào tàu ngầm không thân thiện theo tọa độ được các phi công săn ngầm cung cấp. Trong một ấn phẩm được ban hành vào ngày 16 tháng 4, Bộ Tài chính Mỹ cho biết là các quan chức của cơ quan này sẽ có chuyến thăm nhiều nước ở châu Á và châu Âu vào cuối tháng này để thảo luận về biện pháp chống lại các hành động trốn lệnh trừng phạt đã áp lên Nga, TASS hôm 17 tháng 4 cho biết. Theo tài liệu, Thứ trưởng Bộ Tài chính Mỹ phụ trách vấn đề cực đoan và tình báo Brian Nelson sẽ thăm Thụy Sĩ vào ngày 16 đến 18 tháng 4, Ý vào ngày 19 tháng 4, Áo trong ngày 20 đến 21 tháng 4 và Đức từ ngày 21 đến 22 tháng 4. Trong khi đó, trợ lý Bộ trưởng Tài chính Mỹ phụ trách vấn đề cực đoan và tình báo Elizabeth Rosenberg sẽ đến Kazakhstan vào ngày 23 đến 26 tháng 4 và tới Kyrgyzstan vào ngày 27 đến 28 tháng 4. Hai quan chức nhận nhiệm vụ cùng các nước nói trên tìm cách chống lại các nỗ lực tránh né lệnh trừng phạt mà Mỹ cùng các đồng minh đối tác đã áp lên Nga. Bộ Tài chính Mỹ cũng cho biết các cơ quan của Hoa Kỳ sẽ tìm cách ngăn các doanh nghiệp tài trợ cho hoạt động quân sự đặc biệt của Nga tiếp cận những thị trường quân sự quan trọng nhất thế giới. Theo TASS, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt lên các công ty ở hơn 20 quốc gia, nhắm mục tiêu vào mạng lưới trốn tránh lệnh trừng phạt. Thưa quý vị, G7 đã bắt đầu các cuộc thảo luận cấp bộ trưởng trước thềm hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào tháng tới ở Hiroshima. NHK hôm 17 tháng 4 cho biết, trong ngày họp thứ hai với những người đồng cấp, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi nói rằng ông muốn cho thế giới thấy quyết tâm của G7 trong việc bảo vệ trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Các ngoại trưởng G7 đã nhóm họp tại thị trấn nghỉ dưỡng Karuizawa ở miền Trung Nhật Bản. Vào buổi sáng, các bộ trưởng thảo luận về tình hình ở khu vực Ấn Độ Dương và xung đột ở Ukraine. Ông Hayashi là người chủ trì cuộc họp vừa qua, do Nhật Bản đang giữ chức chủ tịch luân phiên G7. Đề cập đến xung đột ở Ukraine và nguy cơ bùng nổ xung đột hạt nhân, vị bộ trưởng nói rằng thế giới đang đứng trước thời điểm bước ngoặt. G7 phản đối mọi nỗ lực đơn phương thay đổi hiện trạng bằng vũ lực. Theo TASS, G7 là thống nhất tiếp tục trừng phạt Nga, ủng hộ Ukraine, đồng thời các nước thành viên sẽ hợp tác với nhau, đảm bảo tuân thủ các hạn chế liên quan, cũng như ngăn bên thứ ba cấp vũ khí để Moscow dùng trong cuộc chiến với Kiev. Mặt khác, vị ngoại trưởng cũng nói rằng các nước G7 có kế hoạch chỉ ra những vấn đề mà các quốc gia mới nổi và đang phát triển, được gọi là các nước ở Nam bán cầu phải đối mặt, đồng thời thảo luận cách thức hỗ trợ những quốc gia này. Kyodo News hôm 17 tháng 4 dẫn lời một nguồn tin chính phủ Nhật Bản cho biết là bên lề cuộc họp G7, Ngoại trưởng Nhật Yoshimasa Hayashi và người đồng cấp Mỹ Antony Blinken đã nhóm họp và tái khẳng định thắt chặt hợp tác song phương trong nỗ lực đối phó các vụ phóng tên lửa đạn đạo thường xuyên của Triều Tiên. Cuộc gặp nói trên diễn ra bên lề cuộc họp các ngoại trưởng G7 diễn ra thị trấn nghỉ dưỡng miền Trung Nhật Bản, Karuizawa. Trong đó Washington và Tokyo tập trung bàn luận các diễn biến trong khu vực có liên quan đến Trung Quốc, cũng như năng lực răn đe của Liên minh Mỹ-Nhật. Vị quan chức nói, chúng tôi muốn các bộ trưởng Mỹ-Nhật tái khẳng định sự đồng lòng của hai nước trong nhiều vấn đề khác nhau. Theo Kyodo News, tình hình an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương vẫn vô cùng căng thẳng với việc Trung Quốc tăng cường xây dựng cơ sở quân sự và thúc đẩy các tuyên bố chủ quyền đối với nhiều khu vực ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Trong khi đó, Triều Tiên liên tiếp tiến hành các vụ thử tên lửa. Hồi tuần trước, Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo ra vùng biển Nhật Bản. Cơ quan truyền thông nước này tuyên bố tên lửa đạn đạo liên lục địa mới chạy bằng nhiên liệu rắn, được đẩy bởi một hệ thống tên lửa 3 tầng.
Mỹ, Nhật, Hàn đã lên án chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên, đồng thời thống nhất tiếp tục chia sẻ thông tin liên quan đến các hành động đáng quan ngại của Bình Nhưỡng. Hãng thông tấn Hàn Quốc Yonhap cho biết là Seoul và Tokyo đã tổ chức cuộc họp song phương giữa các nhà ngoại giao và quan chức quốc phòng cấp cao vào hôm 17 tháng 4. Đây là cuộc hội đàm đầu tiên như vậy sau 5 năm. Cuộc họp nói trên diễn ra sau khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đồng ý hàn gắn mối quan hệ song phương bị rạn nứt do tranh chấp lịch sử. Các nhà lãnh đạo cũng cam kết tăng cường hợp tác an ninh giữa hai nước sau các vụ thử tên lửa của Triều Tiên. Phía Hàn Quốc có sự tham gia của ông Cha Min-jung, vụ trưởng phụ trách các vấn đề châu Á và Thái Bình Dương thuộc Bộ Ngoại giao, cùng với ông Go Kyung-suk, phó phụ trưởng phụ trách chính sách quốc tế tại Bộ Quốc phòng. Phía Nhật Bản có ông Takehiro Funakoshi, vụ trưởng vụ các vấn đề châu Á, châu Đại Dương thuộc Bộ Ngoại giao Nhật, và ông Atsushi Ando, phó cục trưởng Cục Chính sách Quốc phòng của Bộ Quốc phòng. Trong phiên họp này, hai bên dự kiến chia sẻ đánh giá về tình hình an ninh ở Đông Bắc Á và trên bán đảo Triều Tiên, cũng như các chính sách quốc phòng và an ninh của mỗi bên. Trong hội nghị thượng đỉnh ở Tokyo hồi tháng trước, các nhà lãnh đạo Nhật, Hàn đã đồng ý nối lại các kênh đối thoại giữa các chính phủ sau thời gian đóng băng do vấn đề tranh chấp trong lịch sử, sau khi Nhật Bản kiểm soát bán đảo Triều Tiên từ năm 1910 đến 1945. Tiếp tục chương trình là một số tin tức kinh tế xã hội đáng quan tâm. Thưa quý vị, Hannover Messe, hội chợ công nghiệp thường niên lớn nhất thế giới, đã được khai mạc vào tối 16 tháng 4. Có mặt tại sự kiện, Tổng thống Indonesia Joko Widodo cùng Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã cam kết tăng cường hợp tác kinh tế trong tương lai. Nhà lãnh đạo Đức cho biết là nước này sẽ hỗ trợ những quốc gia giàu khoáng sản như Indonesia cắt giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Theo Reuters, Thủ tướng Đức Olaf Scholz nói rằng khi châu Á dần trở thành trung tâm toàn cầu, Indonesia sẽ ngày càng đóng vai trò quan trọng trên thế giới. Nhà lãnh đạo cho biết Đức muốn hỗ trợ các nước giàu khoáng sản như là Chile, Indonesia xây dựng cơ sở hạ tầng để cắt giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Trong khi đó, Berlin cũng cố gắng tái cân bằng mối quan hệ với Bắc Kinh nhằm giảm phụ thuộc vào cường quốc châu Á, đặc biệt với các nguyên liệu quan trọng như là niken và các khoáng sản. Thủ tướng Olaf Scholz tuyên bố nếu xác định thành công các công đoạn xử lý nguyên liệu thô trong lòng đất, điều đó không chỉ giúp cho nền kinh tế địa phương mà còn đảm bảo sự đa dạng của các nhà cung cấp. Ông nói thêm, ông ủng hộ Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu và Indonesia mà hai bên đã đàm phán từ năm 2016. Tôi cam kết đảm bảo rằng chúng ta sẽ đạt được thỏa thuận này ngay bây giờ. Ông nói, đồng thời cho biết tình hình địa chính trị ở châu Âu, châu Á đã thúc đẩy các thỏa thuận tương tự với các quốc gia khác như là Mexico, Úc, Kenya và Ấn Độ. Hội chợ Hannover Messe năm nay diễn ra với chủ đề chuyển đổi công nghiệp tạo nên sự khác biệt. Trong vài ngày tới tại bang Lower Saxony, khoảng 4.000 công ty từ các ngành cơ khí, điện và kỹ thuật số cũng như lĩnh vực năng lượng sẽ trình diễn các công nghệ và giải pháp mới nhất của họ liên quan đến việc bảo vệ môi trường. Các chủ đề quan trọng là khử carbon, công nghiệp 4.0, bảo mật công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo và học máy, nền kinh tế tuần hoàn, logistics 4.0 cũng như pin hydro và nhiên liệu. Hội chợ Hannover Messe mở cửa từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4. Thưa quý vị, các công nhân của nhà máy Tesla ở Thượng Hải đang kêu gọi sự chú ý của tỷ phú Elon Musk và công chúng Trung Quốc sau khi công ty thông báo sẽ cắt giảm tiền thưởng hàng quý. Reuters hôm 17 tháng 4 cho hay các bài đăng đã xuất hiện trên diễn đàn Baidu Tier 3 từ cuối tuần trước. Bên cạnh đó, một số công nhân dùng Twitter để gửi thông tin cho công ty Tesla. Tỷ phú Elon Musk cũng như mẹ của ông ta là bà Maya Musk. Lãnh đạo công ty phải chú ý khi tiền thưởng của công nhân ở nhà máy Tesla Thượng Hải đang bị trừ bỏ một cách tùy tiện. Một dòng tweet đăng bình luận trực tiếp vào thông tin Musk ra mắt SpaceX. Trả lời phỏng vấn Reuters, hai công nhân cho biết đã được giám sát viên thông báo về việc cắt giảm tiền thưởng vào cuối tuần qua vì những vấn đề liên quan đến hiệu quả hoạt động của nhà máy. Theo đó, các giám sát viên của Tesla đã đề cập đến một sự cố mất an toàn khi được hỏi về lý do cắt giảm tiền thưởng. Một số bài đăng trực tuyến tuyên bố các công nhân tại nhà máy ở Thượng Hải đã bị trừng phạt một cách bất công khi vụ việc liên quan đến sự cố một công nhân tử vong vì tai nạn ở trên sàn nhà máy vào đầu năm. Hiện tại Reuters không thể xác nhận một cách độc lập về các chi tiết của vụ này. Công ty Tesla và tỷ phú Elon Musk cũng chưa bình luận về những thông tin ở trên. Thưa quý vị, Singapore vừa yêu cầu các ngân hàng không đề cập đến nguồn gốc dòng vốn nước ngoài trong năm 2022 do những vấn đề nhạy cảm liên quan đến hoạt động nhập cư của tầng lớp thượng lưu Trung Quốc.
Daity hôm 16 tháng 4 đưa tin Ngân hàng Trung ương Singapore đưa ra chỉ thị trong cuộc họp ngành ngân hàng vào tháng 2, yêu cầu các ngân hàng không nêu tên các quốc gia cụ thể trong báo cáo dòng tiền. Nguồn tin tham dự cho hay cơ quan quản lý không đề cập đến Trung Quốc, nhưng lưu ý rằng dòng tiền thặng dư đang được thúc đẩy bởi các cá nhân có giá trị tài sản dòng cao từ các khu vực khác nhau. Được biết, Singapore được mệnh danh là Thụy Sĩ của châu Á với dịch vụ tài chính rất tốt. Bên cạnh đó, đảo quốc Sư Tử cũng có lập trường chính trị trung lập trong bối cảnh căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ. Thành phố này đã được Economist Intelligence Unit vinh danh là điểm đến kinh doanh tốt nhất thế giới trong 15 năm liên tiếp. Do đó, giới thượng lưu Trung Quốc xem Singapore là địa chỉ an toàn để gửi gắm tài sản khi chính quyền Bắc Kinh đang đẩy mạnh hoạt động chống tham nhũng. Mặc dù vậy, nguồn vốn khổng lồ từ Trung Quốc đang trở thành vấn đề chính trị nhạy cảm ở Singapore khi tình trạng nhập cư khiến chi phí sinh hoạt của người dân địa phương tăng đáng kể. Theo báo cáo của Al Jazeera, trong năm 2022, công dân Trung Quốc mua 1/4 số nhà cao cấp tại Singapore, gấp đôi so với công dân Mỹ. Bên cạnh đó, mô hình các công ty quản lý tài sản tư nhân thành lập dành cho các cá nhân giàu có và người thân của họ cũng bùng nổ ở Singapore trong vài năm qua. Phần lớn các công ty này cung cấp dịch vụ cho các cá nhân đến từ Trung Quốc. SpaceX ngày 17 tháng 4 dự kiến thử nghiệm hệ thống tên lửa được ca ngợi là mang tính đột phá. Tên lửa Starship khổng lồ sẽ được phóng từ cơ sở Starbase của SpaceX gần làng Boca Chica, bang Texas. Gareth Rushman, cựu phi hành gia của NASA và là cố vấn cấp cao của SpaceX, nói với Reuters rằng tên lửa này là nhân tố thay đổi cuộc chơi vì một số lý do. Ông Rushman nói SpaceX đang hy vọng đưa con người đến những khoảng cách xa hơn trong hệ mặt trời. Rất nhiều người cùng một lúc. Không chỉ con người, SpaceX còn muốn đưa hàng hóa lên vũ trụ, vệ tinh. Nhiệm vụ thử nghiệm sẽ đánh dấu lần phóng đầu tiên của Starship. Hệ thống tên lửa cao 120 m, bao gồm tên lửa Starship đặt trên đỉnh động cơ đẩy với 13 động cơ tên lửa. Điều bất thường là Starship được chế tạo bằng thép không rỉ và sử dụng khí metan làm chất đẩy, trong khi hầu hết các tên lửa đều sử dụng hydro. Cựu phi hành gia Reisman cho biết kích thước và khả năng tái sử dụng hoàn toàn của con tàu là những điều khiến nó gây chú ý. Ông nói: "Tôi không thể diễn tả nổi độ lớn của tên lửa này. Hãy cùng so sánh với tên lửa mà NASA vừa phóng, tên lửa SLS. Đây là tên lửa lớn nhất mà chúng ta từng phóng thành công với lực đẩy 8,8 triệu pound, còn Starship là tên lửa đẩy siêu nặng có lực đẩy 17 triệu pound trong giai đoạn đầu tiên." SpaceX cho biết Starship là một hệ thống vận chuyển có thể tái sử dụng để chở phi hành đoàn và hàng hóa lên quỹ đạo của trái đất, mặt trăng, sao Hỏa và hơn thế nữa. Reisman nói khi phóng Dragon, chúng tôi có thể đưa 4 người lên trạm vũ trụ. Về mặt lý thuyết, Starship có thể chở tới 100 người cùng một lúc. Tuy nhiên, ông cũng cho biết có rất nhiều thách thức phải vượt qua để vụ phóng diễn ra thành công. SpaceX đã thử nghiệm tên lửa đẩy Starship 5 lần, nhưng trong những thử nghiệm đó, tên lửa đẩy chỉ cách mặt đất gần 10 km. Tất cả vụ thử nghiệm trừ lần cuối cùng đều kết thúc bằng vụ nổ. Sau khi lần thử nghiệm thứ 5 thành công, SpaceX bắt đầu hướng tới thử nghiệm hệ thống xếp chồng hoàn toàn. Năm 2021, Tòa án hình sự đặc biệt của Colombia cho hay là trong vòng 6 năm liên tục từ 2002 đến 2008, quân đội nước này đã giết nhiều dân thường vô tội để lấy thành tích trong các cuộc chiến với nhóm vũ trang nổi dậy. Ngày 16 tháng 4, mẹ của các nạn nhân đã có mặt tại quảng trường Soacha, miền trung Colombia để tưởng nhớ và đòi công lý cho con của mình. Theo Reuters, cuộc chiến kéo dài 5 thập kỷ của Colombia đã khiến nổ ra các cuộc đọ sức giữa lực lượng chính phủ và các nhóm vũ trang nổi dậy. Theo số liệu của chính phủ, khoảng 200.000 người đã thiệt mạng, 7,7 triệu người phải đi sơ tán, 60.000 người được liệt kê là mất tích. Tôi xin Chúa giúp chúng tôi tìm ra được điều gì đã xảy ra với con cháu chúng tôi. Tại sao họ lại ra tay tàn nhẫn như vậy? Con cháu chúng tôi đã làm gì để quân đội phải làm điều tồi tệ đó? Trong khi quân đội đáng lẽ là người nên chăm sóc chúng tôi, một người dân chia sẻ với Reuters. Tòa án hình sự đặc biệt của Colombia đang điều tra các tội ác chiến tranh và hành vi lạm quyền về việc làm thống kê giả, nhằm lấy thêm ngày nghỉ, được thăng hàm nhanh hơn và có bản báo cáo thành tích tốt hơn của quân đội. Vụ bê bối đã làm rung chuyển Colombia vào cuối những năm 2000. Năm ngoái, các cựu thành viên của quân đội Colombia đã thừa nhận vai trò của họ trong các vụ giết hàng nghìn người do lực lượng vũ trang nước này thực hiện. Quân đội Indonesia ngày 16 tháng 4 cho biết một quân nhân đã thiệt mạng trong cuộc đọ súng với phiến quân ly khai ở khu vực Papua. Người phát ngôn cho quân đội Indonesia, ông Julius Widodo, nói trong một cuộc họp báo ở thủ đô Jakarta rằng vụ đọ súng xảy ra khi quân đội đang tìm kiếm gần một địa điểm mà họ tin là nơi giam giữ phi công người New Zealand
Phát ngôn viên nói thêm, điều kiện thời tiết là yếu tố gây cản trở lớn nhất đối với chiến dịch giải cứu phi công nước ngoài bị phiến quân bắt cóc hồi tháng 2 năm nay. Trước đó, một người đại diện cho nhóm phiến quân có tên là Quân đội Giải phóng Quốc gia Tây Papua cho biết là đã triệt hạ 9 binh sĩ quân đội Indonesia sau khi Jakarta không đáp ứng yêu cầu thương lượng. Trước đó, nhóm phiến quân đăng các bức ảnh vào ngày 14 tháng 2 cho thấy phi công New Zealand được cảnh sát xác định là Philip Merton có vẻ không bị thương khi đứng giữa nhóm phiến quân cầm súng, cung tên và những vũ khí khác ở Papua. Phi công bị bắt sau khi đáp máy bay của hãng Sushi Air xuống sân bay Paro. Nhóm phiến quân nhận trách nhiệm thực hiện vụ bắt cóc và cho biết là đã đốt chiếc máy bay mà phi công này điều khiển. Phiến quân đòi dừng tất cả các chuyến bay từ sân bay Paro và tuyên bố phi công chỉ được thả khi chính phủ Indonesia công nhận độc lập cho Papua. Lực lượng phiến quân ở Papua, ở vùng cực đông của Indonesia đã đòi độc lập từ khi không còn là thuộc địa của Hà Lan và chịu sự quản lý của chính phủ Indonesia. Giao tranh trên vùng đất nghèo khó nhưng giàu tài nguyên ở miền đông Indonesia đã gia tăng trong những năm gần đây. Quân đội Indonesia vẫn duy trì hiện diện dày đặc ở khu vực. Doanh nhân Úc Alexander Seko không được cho bảo lãnh vào hôm 17 tháng 4 sau khi bị cáo buộc hỗ trợ cho sự can thiệp của nước ngoài. Một tòa án ở Sydney cho biết ông Seko bị nghi nhận tiền từ các đặc vụ Trung Quốc. Thẩm phán Michael Bacco đánh giá rằng mối quan hệ thân thiết của vị doanh nhân với Trung Quốc khiến ông có nguy cơ bỏ trốn, vì vậy không cho phép bảo lãnh. Thẩm phán nói thêm ông Seko là một doanh nhân phức tạp nằm trong tầm ngắm của tình báo Úc suốt một thời gian. Ông đã sống ở Trung Quốc trong nhiều thập kỷ. Ông Seko, giám đốc marketing 55 tuổi, bị bắt ở thị trấn ven biển Bondi, bang New South Wales vào hôm 14 tháng 4 và là người thứ hai bị điều tra theo luật chống can thiệp nước ngoài của Úc. Luật này hình sự hóa hoạt động giúp nước ngoài can thiệp vào vấn đề chủ quyền hoặc lợi ích quốc gia Úc. Nếu bị kết tội, bị cáo có thể lãnh án tù tối đa 15 năm. Luật sư của ông Seko, Bernard Quarry, đã xin tại ngoại cho thân chủ. Luật sư nói rằng các báo cáo mà ông Seko viết cho phía Trung Quốc đều dựa trên nguồn thông tin công khai. Luật sư khẳng định vụ kiện chống lại thân chủ của mình là nông cạn và không có căn cứ, đồng thời là xâm phạm quyền tự do dân sự. Ông Seko được cho là đã trở lại Úc trong năm nay với một bản danh sách các thông tin tình báo cần thu thập. Theo cáo trạng, ông Seko nhận chỉ thị từ hai đặc vụ Trung Quốc có mật danh là Ken và Evelyn. Tòa án cho biết bản danh sách của ông Seko đã bị cơ quan tình báo Úc phát hiện. Theo thẩm phán Bacco, bị cáo Seko được yêu cầu viết tay các báo cáo về mối quan hệ đối tác giữa Úc với hai nước đồng minh Mỹ-Anh trong Liên minh AUKUS. Ngoài ra, có nội dung khác về quan hệ đối ngoại trong nhóm bộ tứ kim cương và về việc khai thác quặng sắt và lithium ở Úc. Hiện Trung Quốc chưa lên tiếng về sự việc nói trên. Hội đồng An ninh và Hòa bình của Liên minh châu Phi ngày 16 tháng 4 đã họp khẩn để thảo luận về những diễn biến đáng lo ngại tại Sudan. Hội đồng cho biết họ phản đối mạnh mẽ bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài, có thể làm phức tạp thêm tình hình. Nhiều cường quốc ở khu vực và thế giới bao gồm Mỹ, Trung Quốc, Nga, Ai Cập, Ả Rập Xê Út cùng với Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu và Liên minh châu Phi đã kêu gọi chấm dứt ngay lập tức các hành động thù địch ở Sudan. Ai Cập và Nam Sudan ngày 16 tháng 4 đã đề nghị làm trung gian hòa giải giữa quân đội Sudan và lực lượng bán vũ trang RSF. Cụ thể, theo Reuters, sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi và người đồng cấp Nam Sudan Salva Kiir hôm 16 tháng 4, hai nước láng giềng có ảnh hưởng nhất đối với Sudan đã hối thúc nỗ lực khôi phục hòa bình. Tuyên bố chung của Ai Cập và Nam Sudan kêu gọi các bên ở Sudan hãy lựa chọn tiếng nói của lý trí và đối thoại hòa bình. Thưa quý vị, đặc phái viên khí hậu Hoa Kỳ cho rằng Mỹ nên hợp tác với Nhật Bản và các quốc gia khác để tăng cường nghiên cứu và phát triển năng lượng hydro, nguồn nguyên liệu có vai trò quan trọng trong thế giới tương lai. Trả lời phỏng vấn hãng tin NHK hôm 16 tháng 4 sau cuộc họp của Tổ chức G7 về khí hậu, năng lượng và môi trường, đặc phái viên của khí hậu Hoa Kỳ John Kerry cho biết cuộc họp đã nêu ra nhiều giải pháp mang tính chất xây dựng nhưng các quốc gia thế giới cần hành động nhiều hơn nữa. Theo nội dung cuộc họp, các quốc gia nhất trí sẽ giảm một nửa lượng khí thải carbon dioxide của ô tô khi đến năm 2035 hoặc sớm hơn, với mục tiêu đưa lượng khí thải trở về mức như năm 2000. Theo đó, lượng khí thải của từng quốc gia sẽ được tính toán dựa trên số lượng ô tô. Liên quan đến mối quan hệ hợp tác giữa Hoa Kỳ và Nhật Bản, ông Kerry cho rằng hai quốc gia có thể hợp tác song phương để phát triển năng lượng hydro, nhưng sẽ hữu ích hơn nếu không chi tiêu cùng một số tiền cho cùng một kết quả. Bên cạnh đó, ông Kerry cho rằng các quốc gia trên thế giới cần đưa ra những quyết định quan trọng về giải pháp chống biến đổi khí hậu trong vòng 6 đến 8 năm. Đây là sự thay đổi lớn nhất trong lịch sử từ thời cách mạng công nghiệp. Nhật Bản đã có những thay đổi đáng kể và các quốc gia khác không nên cảm thấy e ngại vào lúc này, ông Kerry nhận định. Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ, truyền thống ăn chay tháng Ramadan của người Hồi giáo ngày càng phai nhạt. Mặc dù vậy, vai trò của những người đánh trống nhắc tín đồ dùng bữa suho, bữa ăn cuối cùng trước ngày ăn chay, vẫn có vai trò đặc biệt đối với cộng đồng.
Reuters cho hay cứ mỗi sáng vào lúc 3 giờ, Monira Kilani, một nữ tín đồ người Tunisia đánh trống qua nhiều con phố và hô to nhiều lần, dậy đi, đã đến bữa ăn trưa, để nhắc nhở những tín đồ Hồi giáo dùng đạo, dùng bữa trước khi mặt trời ló dạng và bắt đầu thời gian ăn chay. Theo đó, sau bữa ăn trưa, các tín đồ Hồi giáo sẽ không được ăn thịt trong suốt tháng Ramadan. Nói với công việc của mình, bà Monira Kilani cho biết cha của bà từng là một tay trống đánh thức và bà chưa bao giờ nghĩ sẽ nối gót ông. Theo Reuters, công việc này thường do nam giới đảm nhiệm, nhưng trong hoàn cảnh khó khăn, món tiền công hơn $80 sẽ giúp người phụ nữ 50 tuổi chu cấp cho gia đình và hỗ trợ người anh trai bị bệnh. Với công việc này, tôi có thể làm việc và giúp đỡ mọi người trong gia đình. Tôi hạnh phúc vì điều đó, bà Monira Kilani chia sẻ. Chuyển sang một thông tin về thể thao, hơn 20.000 vận động viên từ hơn 17 quốc gia và khu vực đã tham gia giải đua marathon Dương Châu Jiangyan 2023 sau hơn 3 năm tạm ngưng do đại dịch. Sự kiện này được đặt tên để vinh danh Jiangyan, một nhà sư Trung Quốc sinh ra ở Dương Châu vào thời nhà Đường 618 đến 907 và du hành đến Nhật Bản để truyền bá Phật giáo. Giải Marathon Jiangyan Dương Châu 2023 bắt đầu từ công viên Marathon Dương Châu và kết thúc tại công viên văn hóa sinh thái San Juan, với khoảng cách tổng cộng là hơn 21 km. Trong khi cạnh tranh trong cuộc đua, người tham gia cũng có thể thưởng thức phong cảnh tuyệt đẹp vì tuyến đường đi ngang qua một số địa danh điểm đến hấp dẫn của Dương Châu. Sau hơn 1 giờ tranh tài quyết liệt, Greba Pieta Dibaba đến từ Ethiopia đã giành chức vô địch nam với thời gian 1 giờ 51 giây, trong khi chức vô địch nữ thuộc về Beinu Jennifer Berna cũng đến từ Ethiopia với thời gian 1 giờ 09 phút 54 giây. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.